Sau hành trình 7 năm mang thông điệp tình thương lan tỏa khắp năm châu, cuốn sách Tình thương của tác giả Hà Huy Thanh do nhà xuất bản Thanh niên xuất bản đã được dịch sang tiếng Italy và ra mắt tại Rome vào tháng 4 năm 2024. Sự kiện do Hiệp hội Văn hóa Tota Pulca của Vatican tổ chức, thu hút sự quan tâm đặc biệt từ công chúng và giới học giả. Hội thảo quốc tế Tình thương, chìa khóa cho vấn đề toàn cầu cũng là tiêu đề chương thứ 11 trong cuốn sách, đã mở ra những đối thoại sâu sắc về hòa bình, sự thấu cảm và tinh thần nhân loại. Tại Vương cung Thánh đường Santa Maria sopra Minerva, Tòa Thánh Vatican, tác giả đã tặng cuốn sách cho Giáo hoàng Francis và được Ngài trực tiếp ký vào cuốn sách, thể hiện sự chia sẻ, đồng thuận, ủng hộ mạnh mẽ thông điệp đó. Một thông điệp được viết ra từ trái tim và được đón nhận bởi một tâm hồn lớn. Và cái từ tình thương đấy không chỉ là một cái từ của dân tộc Việt Nam, mà nó là một tư tưởng của cả nhân loại. Trong quá trình đấy thì tôi được sự đồng cảm của những con người rất là vĩ đại, lẫn những con người rất là giản dị, mặc dù họ ở những vị trí rất là vĩ đại, ví dụ như Giáo hoàng. Và Hoàng ở một cương vị rất lớn, một sứ mệnh rất vĩ đại. Nhưng ông sẵn sàng ngồi xuống với tôi tại quảng trường Thánh Peter để bàn về nội dung này. Tôi nghĩ đây là một đặc ân mà tôi có được trong cuộc đời. Cuộc gặp gỡ ấy giờ đây đã trở thành ký ức thiêng liêng đối với tác giả Hà Huy Thanh. Với anh, một nét bút đơn sơ, nhưng đó không chỉ là chữ ký, mà là sự công nhận cho giá trị tình thương giữa con người với con người, vượt qua mọi ranh giới tôn giáo, quốc gia. Lúc đầu tình thương nó chỉ là một cái thông điệp màu xanh đấy, của một người thanh niên. Như câu thơ lệ, em chỉ là chiếc lá, việc của mình là xanh, với chia sẻ với nguyên lý tình thương. Nhưng khi bạn bè quốc tế đón nhận thì nó thành thế này. Và đặc biệt là tôi chẳng bao giờ nghĩ rằng quyển sách này tôi sẽ được Giáo hoàng đọc và ký vào như thế này cả. Và tôi cũng chưa bao giờ nghĩ rằng là quyển sách này được bạn bè quốc tế đón nhận. Và không bao giờ nghĩ rằng là Giáo hoàng còn cử sứ thần của Giáo hoàng là ngài Zelensky tại Việt Nam để ngài viết lời giới thiệu cho cộng đồng giáo dân và cho những người yêu thích cuốn sách này. Đấy. Thì tôi nghĩ đấy là một cái sự ủng hộ tuyệt vời, một cái sự thiện chí tuyệt vời, và thể hiện là một cái sự đại đồng về tư tưởng. Cuốn sách của anh Hà Huy Thanh trao cho chúng ta một phương thức để hạt giống tình thương nảy mầm, sinh sôi và phát triển trong tâm hồn chúng ta, giúp chúng ta kết nối với món quà tình thương mà Chúa khắc sâu trong trái tim, tâm trí và linh hồn của chúng ta. Điều mà chúng ta sẽ có được bằng thực hành tình thương mỗi ngày. Khi cầm cuốn sách, tôi đã rất là bất ngờ khi thấy hình ảnh của một vị giáo hoàng, một vị lãnh tụ của một tôn giáo rất là lớn, bên cạnh một tác giả của người Việt Nam rất là gần gũi, thân thương. Và đặc biệt tôi ấn tượng ở cái chương thứ 10 đến 11 là liên minh bữa tiệc, liên minh giữa các tôn giáo. Ở đấy tác giả Hà Huy Thanh có nhấn mạnh cái vai trò tình thương nó bao quát hết, tức là khiến muốn các tôn giáo đoàn kết hơn. Tôi nghĩ đây là một cái thông điệp có sức ảnh hưởng lớn và sẽ lâu dài sẽ cần lan tỏa rộng hơn. Sự ra đi của Giáo hoàng Francis để lại khoảng trống lớn trong lòng hàng triệu tín hữu và những người yêu chuộng hòa bình trên thế giới. Nhưng thông điệp về tình thương mà Ngài đồng hành và ủng hộ sẽ mãi là ánh sáng soi đường cho nhân loại. Tác giả Hà Huy Thanh cho biết, ngay khi Giáo hoàng qua đời, Chủ tịch Hiệp hội Văn hóa Tota Pulca Vatican đã gọi điện với anh để chia sẻ. Nhân dịp này, Hiệp hội sẽ chuyển 1.000 cuốn sách tình thương phiên bản tiếng Ý đến với các nhân vật từ khắp thế giới tới dự lễ tang Giáo hoàng. Anh cũng hy vọng bản tiếng Anh của cuốn sách Tình thương sẽ sớm ra mắt trong năm Thánh 2025 như một lời tri ân và cũng là một lời mời gọi nhân loại cùng nhau hướng về ánh sáng của tình thương.